Chào mừng con đến với lời tâm sự ngày hôm nay. Có những điều trên đời này, thoạt nhìn tưởng chỉ là một dấu hiệu rất nhỏ trên thân thể con người. Nhưng nếu nhìn sâu hơn bằng nhân duyên và nhân quả, thì đôi khi chính những dấu hiệu ấy lại đang kể về cả một cuộc đời. Hôm nay, thầy muốn con thử lặng im vài giây. Hãy mở bàn tay mình ra. Nhìn thật kỹ vào lòng bàn tay ấy. Có phải ở đâu đó đang hiện lên một dấu chữ X? Và rồi, con thử nhìn tiếp ngón áp út của mình. Có phải nó dài hơn ngón trỏ một chút? Nhiều người xem đó chỉ là ngẫu nhiên, nhưng thầy tin không có gì tự nhiên xuất hiện trên đời này cả. Phật dạy rằng, mỗi người đến với cuộc đời này đều mang theo dấu vết của nhiều nhân duyên từ trước. Có những người sinh ra đã được sống đủ đầy bình yên, nhưng cũng có những người vừa bước vào đời đã phải học cách chịu đựng. Và lạ lắm, người có chữ X trong tay cùng ngón áp út dài hơn ngón trỏ thường lại là kiểu người như vậy. Bề ngoài mạnh mẽ, nhưng bên trong lại rất dễ tổn thương, sống rất tình cảm, nhưng lại thường chịu nhiều thiệt thòi. Có những nỗi đau con chưa từng kể với ai, có những đêm con nằm im mà nước mắt tự chảy. Người ngoài nhìn vào cứ nghĩ con ổn, nhưng chỉ mình con biết mình đã mệt đến mức nào. Con có từng cảm thấy mình sống rất khác người không? Thấy người khác vô tư được, còn mình thì lúc nào cũng suy nghĩ. Thấy người khác dễ buông bỏ, còn mình lại nặng lòng với mọi thứ. Có những chuyện nhỏ thôi, nhưng con nhớ rất lâu. Có những câu nói vô tình, người ta quên rồi, nhưng con vẫn đau mãi trong lòng. Và kỳ lạ nhất là, con thường linh cảm rất mạnh. Có lúc chưa cần ai nói gì, con đã cảm thấy bất an. Có những người vừa gặp lần đầu, tim con đã tự nhiên thấy không yên. Nhưng rồi, vì quá tin người, quá sống tình nghĩa, nên cuối cùng người đau nhất vẫn là con. Thầy đã gặp rất nhiều người mang dấu hiệu này. Điểm giống nhau lớn nhất nơi họ không phải là vận mệnh, mà là một trái tim quá sâu. Họ sống tử tế, họ nghĩ cho người khác nhiều hơn cho bản thân. Họ sẵn sàng chịu thiệt chỉ để người mình thương được bình an. Nhưng cũng chính vì vậy mà cuộc đời họ thường nhiều thử thách hơn người khác. Phật dạy, người mang phúc lớn thường phải đi qua khổ đau để học chữ nhẫn. Có lẽ con cũng đang như vậy. Có những năm tháng con đã gồng mình rất nhiều, nhưng chưa ai thật sự hiểu cho con. Nếu hôm nay con đang nghe đến đây và thấy lòng mình trùng xuống, thì có lẽ video này chính là một nhân duyên cho con. Con hãy để lại một chữ, con cò. Nếu con từng sống rất tử tế, nhưng lại chịu quá nhiều thiệt thòi trong cuộc đời. Và con cũng đừng quên bấm đăng ký kênh, để những ngày sau nữa, thầy lại tiếp tục được ngồi đây, kể cho con nghe những điều giúp lòng mình nhẹ hơn giữa cuộc đời nhiều giông gió này. Bởi ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe một sự thật. Vì sao người có chữ X trong tay thường khổ từ rất sớm, và vì sao càng hiểu chuyện, con người ta lại càng cô đơn. Có một điều mà thầy nhận ra sau rất nhiều năm lắng nghe chuyện đời của người khác. Đó là người có chữ X trong tay thường khổ từ rất sớm. Không phải khổ vì thiếu ăn thiếu mặc, mà là cái khổ trong lòng. Cái khổ của một đứa trẻ phải hiểu chuyện quá sớm. Có những người khi còn rất nhỏ đã biết nhìn sắc mặt người lớn để sống. Mới vài tuổi đầu đã biết im lặng khi cha mẹ buồn, đã biết nhường nhịn, đã biết tự nuốt nước mắt vào trong. Trong khi những đứa trẻ khác còn vô tư, thì con đã bắt đầu lo nghĩ, lo cho cha mẹ, lo cho anh em, lo rằng mình làm sai điều gì đó sẽ khiến người khác không vui. Và rồi, càng lớn lên, con càng quen với việc chịu đựng một mình. Có những chuyện con không dám kể, không phải vì không đau, mà vì con sợ làm phiền người khác. Con quen với câu, thôi kệ, để mình chịu cũng được. Quen với việc, mình thiệt một chút cũng không sao. Mình buồn một chút cũng được, miễn người mình thương được yên. Kính thưa quý vị hữu duyên, người có chữ X thường là kiểu người như vậy. Họ sống rất sâu, nghĩ rất nhiều, nhưng lại ít khi nói ra. Có những đêm, con nằm quay mặt vào tường, khóc trong im lặng, không ai biết, không ai thấy. Sáng hôm sau, con vẫn cười như chưa có chuyện gì xảy ra. Phật dạy rằng, người càng hiểu chuyện, thường càng phải chịu nhiều thiệt thòi. Bởi người hiểu chuyện, thường là người hay nhịn, hay nghĩ cho người khác, hay tự trách bản thân. Có những lần, rõ ràng con cũng đau, nhưng cuối cùng, người đi xin lỗi lại là con. Rõ ràng con cũng mệt, nhưng vẫn cố gắng gồng lên để làm chỗ dựa cho gia đình. Có những người, cả tuổi trẻ chưa từng được sống cho riêng mình. Vừa lớn lên, đã phải lao vào cuộc đời, đi làm sớm, lo tiền bạc, gánh trách nhiệm. Có người còn phải bỏ cả ước mơ chỉ vì gia đình cần mình. Thầy biết,
Rất nhiều người đang nghe video này đã từng sống như vậy. Bề ngoài mạnh mẽ, nhưng bên trong lại là một đứa trẻ rất cần được yêu thương. Điều đau lòng nhất là người có chữ X thường rất ít được yêu thương đúng cách. Con cho đi rất nhiều, nhưng lại hiếm khi nhận được điều tương tự. Con sống thật lòng, nhưng thường gặp người vô tâm. Con hy sinh, nhưng ít ai nhìn thấy. Có những lúc, con chỉ cần một câu hỏi rất nhỏ thôi. Con có mệt không? Nhưng cũng chưa từng được nghe. Vậy nên, con dần quen với cô đơn, quen với việc tự chữa lành, quen với việc đêm xuống tự ôm lấy nỗi buồn của mình. Nhiều người nhìn con, họ nghĩ con lạnh lùng. Nhưng thật ra, không phải con lạnh, mà là vì con đã từng đau quá nhiều. Phật dạy, người từng đi qua khổ đau, thường sống trầm lặng hơn. Bởi họ hiểu, không phải chuyện gì cũng nói ra được, không phải nỗi đau nào, người khác cũng hiểu được. Có lẽ, điều khiến người có chữ X mệt nhất không phải là cuộc sống khó khăn, mà là họ luôn phải mạnh mẽ, ngay cả khi lòng mình đã kiệt sức. Nếu hôm nay, con nghe đến đây và thấy mắt mình trùng xuống, thì có lẽ thầy đang nói đúng những điều con đã giấu trong lòng rất lâu rồi. Nhưng con à, đừng vội nghĩ ông trời bất công với mình. Bởi ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe một điều rất quan trọng. Vì sao người sống càng thiện lại thường phải đi qua rất nhiều đau khổ trước khi được hưởng phúc? Có rất nhiều người từng ngồi trước mặt thầy rồi hỏi một câu: thầy ơi, vì sao con sống tử tế mà cuộc đời lại đối xử với con đau lòng như vậy? Có người giúp bạn hết lòng, đến lúc mình khó khăn thì người ta quay lưng. Có người hy sinh cả tuổi trẻ cho gia đình, nhưng cuối cùng lại là người chịu nhiều thiệt thòi nhất. Có người sống thật, không lừa ai, không hại ai, vậy mà ra đời lại toàn gặp người gian dối. Và rồi con bắt đầu hoài nghi. Con tự hỏi, người sống tốt có thật sự được hưởng phúc không? Kính thưa quý vị hữu duyên, Phật dạy rằng người mang phúc lớn thường bị rèn trước. Nghe thì đơn giản, nhưng để hiểu được điều này, nhiều người phải đi qua nửa đời người. Con thử nghĩ mà xem, một cái cây lớn muốn đứng vững giữa bão giông thì rễ của nó phải cắm thật sâu xuống đất. Một con người muốn có hậu vận lớn thì tâm họ cũng phải đi qua thử thách. Có những người vừa gặp chút khó khăn đã oán trách cuộc đời. Nhưng cũng có những người dù bị tổn thương rất nhiều, họ vẫn chọn sống thiện. Và người có chữ X thường là kiểu người như vậy. Họ đau nhưng không muốn làm đau người khác. Họ bị phản bội nhưng vẫn khó trở thành người độc ác. Họ từng khóc rất nhiều nhưng vẫn giữ lòng thương người. Phật dạy, khổ đau không phải để hủy hoại con người, mà để dạy con trưởng thành. Có những bài học nếu không từng mất mát, con sẽ không bao giờ hiểu được. Có những nỗi đau nếu chưa từng trải qua, con sẽ không biết thương người khác. Vậy nên, người sống thiện thường khổ trước, không phải vì họ xui xẻo, mà vì ông trời đang dạy họ chữ nhìn, dạy họ nhìn rõ lòng người, dạy họ hiểu rằng trên đời này không phải ai cũng sống thật như mình. Có những người khi con còn giá trị, họ ở bên con, nhưng lúc con xa cơ, họ biến mất rất nhanh. Có những người miệng nói thương con, nhưng trong lòng chỉ muốn lợi dụng. Và đau lòng nhất là người có chữ X thường rất dễ mềm lòng. Con thấy ai khổ, lòng con không yên. Có khi bản thân mình còn chưa ổn, nhưng vẫn muốn giúp người khác. Rồi cuối cùng, người chịu thiệt lại là con. Thầy biết, rất nhiều người đang nghe đến đây đã từng trải qua cảm giác ấy, giúp người hết lòng để rồi nhận lại thất vọng, tin người thật lòng để rồi bị phản bội, sống tử tế nhưng lại bị xem thường. Có những đêm, con nằm nghĩ mãi, mình sống tốt như vậy, sao cuộc đời vẫn làm mình đau? Nhưng con à, thầy muốn con nhớ một điều, nhân quả có thể đến chậm, nhưng tuyệt đối không sai. Người sống giả dối có thể thắng con một thời gian, nhưng họ không thắng được cả đời. Còn người sống thiện có thể chịu thiệt trước mắt, nhưng phúc của họ thường nằm ở hậu vận. Phật dạy, người chịu được khổ mới giữ được phúc lớn, bởi sau tất cả, điều quý giá nhất không phải là con hơn được bao nhiêu người, mà là sau bao nhiêu đau khổ, con vẫn còn giữ được lòng tử tế. Đó mới là điều khó nhất, và cũng là điều đáng quý nhất. Nếu hôm nay, con từng giúp ai đó bằng cả tấm lòng, nhưng cuối cùng lại là người đau nhất, thì con hãy để lại một câu: con đã từng. Để thầy biết, ở ngoài kia còn rất nhiều trái tim đang âm thầm chịu đựng giống như con. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe một điều còn đặc biệt hơn nữa. Vì sao người có chữ X trong tay thường sở hữu một trực giác rất mạnh, mạnh đến mức nhiều lúc chính con cũng không hiểu nổi bản thân mình.
Có một điều rất lạ nơi những người có chữ X trong tay. Đó là họ thường sở hữu một trực giác rất mạnh. Mạnh đến mức nhiều khi chính họ cũng không giải thích nổi vì sao mình lại cảm thấy như vậy. Con có từng trải qua cảm giác này chưa? Một người vừa mới gặp lần đầu thôi nhưng trong lòng con đã thấy không yên. Người đó cười rất tươi, nói chuyện rất ngọt. Ai xung quanh cũng khen họ tốt, nhưng chỉ riêng con lại cảm thấy có gì đó không đúng. Con không có bằng chứng, không giải thích được, nhưng tim con cứ bất an. Và rồi, một thời gian sau, người đó thật sự gây ra chuyện. Lúc ấy, con mới giật mình nhận ra, linh cảm của mình đúng từ đầu. Kính thưa quý vị hữu duyên, người có chữ S thường là kiểu người như vậy. Họ cảm rất nhanh, nhìn người rất nhanh. Có những thứ mắt người khác chưa nhìn ra thì lòng họ đã cảm thấy rồi. Phật dạy, có những người tim họ cảm được điều mà mắt người khác không thấy. Bởi thế, người sống nội tâm sâu thường rất nhạy với năng lượng xung quanh. Có khi chỉ cần nghe giọng nói thôi, con đã biết người đó thật hay giả. Có khi chỉ nhìn ánh mắt, con đã cảm nhận được lòng người. Có những chuyện chưa xảy ra nhưng trong lòng con đã thấy bất an từ trước. Nhiều người nghĩ đó là trùng hợp, nhưng thật ra đó là sự nhạy cảm rất sâu của tâm hồn. Người có chữ X thường sống bằng cảm nhận nhiều hơn lý trí. Và chính điều đó khiến họ rất khó sống giả dối. Con để ý mà xem, mỗi lần ở cạnh người không thật lòng, cơ thể con thường rất mệt, tim nặng, đầu đau, lòng bồn chồn khó chịu. Có những nơi vừa bước vào thôi, con đã muốn đi ra ngay. Có những người vừa nói chuyện vài phút, con đã cảm thấy mất năng lượng. Nhưng kỳ lạ là, ở cạnh người tử tế, lòng con lại rất yên. Không cần cố gắng gì cả, vẫn thấy nhẹ lòng. Bởi trực giác của người có chữ X không chỉ cảm được điều xấu, mà còn cảm được ai thật lòng với mình. Thầy từng gặp rất nhiều người như vậy. Họ nhìn đời rất sâu, và cũng vì nhìn quá sâu nên họ thường sống rất mệt. Có những lúc con biết rõ ai đó không tốt cho mình, nhưng vì quá nặng tình, con vẫn cố ở lại. Có những lần linh cảm đã cảnh báo rất rõ, nhưng con vẫn chọn tin người. Rồi cuối cùng, người đau nhất vẫn là con. Điều đau lòng nhất của người có trực giác mạnh không phải là nhìn sai người, mà là họ nhìn đúng quá sớm. Sớm đến mức không ai tin họ. Có những người đã từng bị gia đình nói rằng con nghĩ nhiều quá, con đang nghi quá, có gì đâu mà lo. Nhưng rồi mọi chuyện xảy ra đúng như cảm giác ban đầu của con. Lúc ấy, con không thấy vui vì mình đúng. Con chỉ thấy mệt, rất mệt. Bởi người sống quá nhạy cảm thường phải mang trong lòng rất nhiều lo âu mà người khác không hiểu. Phật dạy, người thấy sâu thường đau sâu. Có lẽ đó cũng là lý do người có chữ X thường ít vô tư như người khác. Họ luôn cảm được điều gì đó phía sau một câu nói, phía sau một ánh mắt, phía sau một nụ cười. Và chính món quà này lại khiến nhiều người sống rất mệt. Mệt vì nghĩ nhiều, mệt vì cảm quá sâu, mệt vì luôn phải tự mình chịu đựng những bất an mà chẳng biết nói cùng ai. Nhưng con à, điều khiến người có chữ X đau nhất không phải là trực giác, mà là họ thường nhìn thấu mọi chuyện quá sớm, nhưng lại bất lực không thay đổi được điều gì. Và ngay sau đây, thầy sẽ kể cho con nghe nỗi đau lớn nhất của những người nhìn thấu quá sớm, một nỗi đau mà chỉ người từng trải qua mới hiểu được cảm giác bất lực ấy nặng đến mức nào. Có một nỗi đau rất âm thầm nhưng lại đè nặng lên cuộc đời của người có chữ X trong tay. Đó là họ thường nhìn thấu mọi chuyện quá sớm. Con có từng trải qua cảm giác này chưa? Một ngày nào đó, tự nhiên lòng con bất an vô cớ, không hiểu vì sao, nhưng tim cứ nặng, ruột gan cứ cồn cào, như thể sắp có chuyện gì đó chẳng lành xảy ra. Rồi con nhìn một người và trong lòng tự nhiên xuất hiện cảm giác người này không ổn. Dù lúc ấy họ vẫn đang cười nói rất tử tế, ai cũng tin họ. Chỉ riêng con lại thấy bất an. Con cố gắng gạt đi. Con tự nhủ, chắc mình nghĩ nhiều thôi. Nhưng rồi, một thời gian sau, mọi chuyện xảy ra đúng như linh cảm ban đầu. Lúc ấy, điều làm con đau nhất không phải là việc mình đoán đúng, mà là con đã bất lực không cứu được người mình thương. Thầy từng gặp một người phụ nữ, bà ấy khóc rất nhiều khi kể với thầy về chuyện của chồng mình. Ngày đó, chồng bà quen một người bạn làm ăn mới. Người kia ăn nói rất hay, lúc nào cũng tỏ ra nghĩa tình, ai cũng quý. Nhưng chỉ riêng bà vừa gặp lần đầu đã thấy lạnh trong lòng. Đêm hôm đó, bà nói với chồng, em thấy người này không thật. Nhưng chồng bà gạt đi. Ông còn giận ngược lại, em đa nghi quá rồi. Rồi cuối cùng, ông đem hết tiền bạc giao cho người kia. Chỉ vài tháng sau, người bạn ấy ôm tiền bỏ trốn. Cả gia đình sụp đổ.
Ngày người chồng ngồi ôm đầu tuyệt vọng, người phụ nữ ấy không hề hả hê vì mình đúng. Bà chỉ khóc. Khóc vì mình đã cảm thấy trước rồi, nhưng không cứu được người thân của mình. Kính thưa quý vị hữu duyên, đó chính là nỗi đau của người nhìn thấu quá sớm. Họ thấy trước nguy hiểm, nhưng lại không đủ khả năng thay đổi lòng người. Có những người linh cảm được hôn nhân đang rạn nứt từ rất lâu. Họ nhìn ánh mắt của người bạn đời và biết rằng tình cảm đã khác. Họ cảm nhận được khoảng cách, sự lạnh nhạt, sự giả dối. Nhưng mỗi lần lên tiếng lại bị nói rằng em nghĩ nhiều quá, anh vẫn bình thường mà. Rồi đến một ngày sự phản bội thật sự xảy ra. Người có chữ X thường không đau vì mất một người. Họ đau vì trái tim họ đã cảm thấy tất cả từ rất lâu rồi. Có những người bị bạn bè trở mặt. Ngày còn khó khăn, họ từng giúp người ta bằng cả tấm lòng, cho mượn tiền, giúp công việc, ở bên lúc người khác khổ nhất. Nhưng đến khi mình sa cơ, người quay lưng đầu tiên lại chính là người mình từng thương nhất. Và điều đau lòng là trước khi mọi chuyện xảy ra, trực giác của họ đã từng cảnh báo, đã từng có một cảm giác cấn cấn trong lòng. Nhưng vì sống quá tình nghĩa nên họ vẫn chọn tin. Người có chữ X thường là như vậy. Biết người đó có thể làm mình đau, nhưng vẫn thương. Biết có thể bị phản bội, nhưng vẫn cho cơ hội. Bởi họ sống bằng trái tim nhiều hơn lý trí. Thầy biết, rất nhiều người đang nghe đến đây đã từng có những đêm như thế. Một mình ngồi im rồi tự hỏi, tại sao mình luôn cảm thấy trước nhưng lại không thay đổi được điều gì? Con à, bởi trên đời này, thứ khó thay đổi nhất chính là nhân duyên và lòng người. Phật dạy, mỗi người đều có nghiệp của riêng mình. Có những bài học người khác buộc phải tự trải qua. Dù con thương họ đến đâu, con cũng không thể sống thay cuộc đời của họ được. Và có lẽ, nỗi đau lớn nhất không phải là nhìn thấy tai họa, mà là bất lực không cứu được người mình thương. Đó là lý do người có chữ X càng lớn, thường càng trầm lặng. Họ không còn muốn nói quá nhiều nữa, bởi họ hiểu có những điều mình nói ra, người khác cũng chưa chắc tin. Nhưng con à, sau tất cả những tổn thương ấy, người có chữ X rồi cũng sẽ dần thay đổi. Họ không còn muốn hơn thua với cuộc đời nữa. Điều họ mong nhất chỉ là một cuộc sống bình an. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe vì sao càng lớn tuổi, người có chữ X lại càng muốn sống yên lặng, chỉ muốn tránh xa những ồn ào của thế gian. Có một điều rất lạ mà thầy nhận ra ở những người có chữ X trong tay. Khi còn trẻ, họ thường sống rất mạnh, rất cố gắng, rất muốn chứng minh bản thân. Họ từng lao vào cuộc đời bằng tất cả sức lực. Từng nghĩ rằng chỉ cần mình cố thêm một chút nữa, rồi mọi thứ sẽ tốt hơn. Có những người từng thức khuya dậy sớm để kiếm tiền, từng gồng mình làm chỗ dựa cho gia đình, từng chịu đựng rất nhiều chỉ để mong người thân được bình an. Nhưng rồi, sau quá nhiều biến cố, con người ta bắt đầu thay đổi. Người có chữ X càng lớn tuổi, càng không thích hơn thua nữa. Không phải vì họ yếu đi, mà vì họ đã quá mệt với cuộc đời này rồi. Có những chuyện, ngày xưa chỉ cần ai nói nặng một câu, con sẽ buồn rất lâu. Nhưng bây giờ, con chỉ im lặng. Không phải vì con không đau, mà vì con hiểu, tranh đúng sai với người không hiểu mình chỉ làm lòng mình thêm mệt. Phật dạy, người trưởng thành thật sự là người biết buông những điều không đáng giữ. Và người có chữ X thường học được bài học ấy sau rất nhiều tổn thương. Có lẽ con cũng nhận ra, càng lớn, con càng thích ở một mình hơn. Thích một buổi sáng yên tĩnh, thích ngồi uống trà, thích nghe nhạc nhẹ, thích chăm cây, thích ở nhà hơn là ra ngoài đông đúc. Không phải vì con cô độc, mà vì sau quá nhiều ồn ào, con bắt đầu hiểu giá trị của bình an. Có những người trẻ thì thích náo nhiệt, nhưng càng về sau, họ chỉ mong gia đình yên ổn, cha mẹ khỏe mạnh, con cái bình an, đêm ngủ ngon. Vậy là đủ. Người có chữ S thường như vậy. Họ không còn quá tham vọng nữa, không còn muốn chứng minh mình giỏi hơn ai, không còn muốn tranh thắng với cuộc đời, bởi họ đã hiểu thắng người khác chưa chắc đã hạnh phúc, nhưng thắng được lòng mình mới là điều khó nhất. Có những người từng mất rất nhiều năm, chạy theo tiền bạc, chạy theo công nhận, chạy theo sự hơn thua. Đến cuối cùng mới nhận ra thứ mình cần nhất lại chỉ là một tâm hồn bình yên. Phật dạy, sau cùng, đời người chỉ cần lòng mình bình an. Nghe thì đơn giản, nhưng để hiểu được điều ấy, nhiều người phải đi qua nửa đời giông gió. Có lẽ, những tổn thương trong quá khứ đã khiến con thay đổi rất nhiều. Con không còn dễ mở lòng như trước, không còn tin người quá nhanh, không còn muốn cố giải thích bản thân với ai nữa. Con bắt đầu chọn im lặng, chọn tránh xa những điều làm mình mệt.
chọn sống chậm lại. Và thật ra, đó không phải là yếu đuối, mà là dấu hiệu tâm con đã bắt đầu trưởng thành. Nếu hôm nay con cảm thấy điều mình mong nhất bây giờ không còn là giàu hơn ai, thắng hơn ai, mà chỉ là được sống nhẹ lòng, thì con hãy để lại một câu: con muốn bình an, để thầy biết, sau tất cả những dông bão, điều con cần nhất bây giờ chỉ là một cuộc đời thật yên. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe một điều rất đặc biệt. Vì sao những người mang phúc khí sâu lại thường sống rất cô độc, và càng hiểu đời, họ lại càng ít bạn thật lòng? Có một sự thật mà càng lớn tuổi, người có chữ X trong tay càng thấm thía. Đó là họ thường rất cô độc. Không phải vì họ không muốn gần gũi ai, mà vì họ quá khó tìm được người thật sự hiểu mình. Con có từng cảm thấy như vậy chưa? Ở giữa rất nhiều người, nhưng lòng vẫn thấy lạc lõng. Đi đến chỗ đông người nói cười đó, nhưng trong tâm lại rất mệt. Có những cuộc vui, người khác càng ở lâu càng vui, còn con chỉ một lúc thôi đã muốn đi về. Không phải vì con khó tính, mà vì năng lượng của con không hợp với những thứ quá ồn ào. Người có chữ X thường sống rất nội tâm. Họ thích những cuộc trò chuyện thật lòng, thích sự chân thành, thích cảm giác bình yên hơn là náo nhiệt. Nhưng tiếc là càng lớn, con càng nhận ra trên đời này người thật lòng thì ít. Người hiểu mình lại càng hiếm. Có những người xung quanh rất đông bạn bè, nhưng đến lúc gặp chuyện không biết phải gọi cho ai. Có những nỗi buồn con không biết kể cùng ai, bởi càng trải qua nhiều, con càng hiểu rằng không phải ai cũng đủ sâu để hiểu được lòng mình. Phật dạy, người hiểu đời sâu thường sống trầm lặng hơn, bởi họ đã nhìn thấy quá nhiều mặt của lòng người. Có những người ngày xưa con từng xem là tri kỷ, nhưng chỉ vì chút lợi ích họ sẵn sàng quay lưng. Có những người miệng nói thương con, nhưng sau lưng lại làm con đau nhất. Vậy nên, người có chữ X càng lớn, càng ít bạn. Không phải vì họ kiêu ngạo, mà vì họ không còn muốn đặt lòng mình sai chỗ nữa. Có những lúc con tự thu mình lại, không muốn giải thích, không muốn mở lòng, không muốn kể chuyện của mình cho ai nghe nữa. Bởi con biết nói ra chưa chắc người ta hiểu. Có khi họ còn xem nhẹ nỗi đau của mình. Thế là con chọn im lặng, chọn một mình, chọn sống chậm lại với thế giới. Thầy biết rất nhiều người đang nghe đến đây từng bị nói rằng sao con lạnh lùng quá, sao con khó gần quá, sao lúc nào cũng thích ở một mình. Nhưng thật ra không phải con lạnh lùng, mà vì con đã trải qua quá nhiều thất vọng, quá nhiều tổn thương, quá nhiều lần tin nhầm người. Và sau tất cả, con bắt đầu hiểu rằng ở một mình đôi khi còn bình yên hơn cố hòa hợp với những người không cùng tâm. Người mang phúc khí sâu thường như vậy. Họ không thích giả tạo, không thích xã giao quá nhiều. Họ thà có ít người bên cạnh. Nhưng thật lòng, còn hơn có rất nhiều mối quan hệ hời hợt. Có những đêm con ngồi một mình rất lâu, không làm gì cả, chỉ im lặng thôi, mà trong lòng đã có rất nhiều suy nghĩ. Người ngoài nhìn vào, họ nghĩ con khó hiểu. Nhưng thật ra, chỉ là tâm con quá sâu. Phật dạy, người càng sống tỉnh thức, càng ít bị cuốn vào đám đông. Bởi họ hiểu, không phải nơi nào đông vui cũng là nơi thuộc về mình. Có lẽ, điều đặc biệt nhất của người có chữ X không phải là trực giác, mà là dù từng bị tổn thương rất nhiều, họ vẫn không muốn trở thành người xấu. Họ vẫn giữ lòng thiện, vẫn sống tử tế, vẫn âm thầm nghĩ cho người khác. Và đó mới là điều đáng quý nhất. Nhưng con à, đằng sau vẻ ngoài mạnh mẽ và trầm lặng ấy, người có chữ X thường đang mang một áp lực rất lớn, một kiểu mạnh mẽ mà ít ai nhìn thấy được. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe vì sao người có ngón áp út dài hơn ngón trỏ thường là người có ý chí rất mạnh, nhưng cũng là người giấu nỗi đau giỏi nhất. Người có ngón áp út dài hơn ngón trỏ thường là kiểu người rất đặc biệt. Bề ngoài, họ mạnh mẽ hơn những gì người khác nhìn thấy, nhưng bên trong lại mang rất nhiều nỗi đau không nói ra. Con có để ý không? Có những người lúc nào cũng tỏ ra ổn, ai nhờ gì cũng giúp. Gia đình có chuyện gì, họ luôn là người đứng ra gánh vác. Người khác buồn, họ an ủi. Người khác yếu lòng, họ làm chỗ dựa. Nhưng chẳng mấy ai hỏi họ rằng, con có đang mệt không? Người có ngón áp út dài thường là như vậy. Họ rất mạnh về ý chí. Một khi đã quyết điều gì, họ sẽ cố tới cùng. Có những chuyện, dù khó đến đâu, họ cũng âm thầm chịu đựng. Không thích than vãn, không muốn người khác thấy mình yếu đuối. Bởi sâu trong lòng họ luôn nghĩ, mình phải mạnh, mình không được gục, mình còn phải lo cho người khác. Vậy nên, có những áp lực họ mang suốt nhiều năm mà không kể với ai. Có những người
Ban ngày vẫn cười nói bình thường, nhưng đêm xuống lại nằm thức rất lâu. Trong đầu đầy suy nghĩ, tiền bạc, gia đình, công việc, con cái, cha mẹ, tương lai, tất cả dồn lên vai, nhưng họ vẫn im lặng chịu đựng. Thầy biết, rất nhiều người đang nghe đến đây đã sống như vậy suốt một thời gian rất dài. Mệt, nhưng không dám nghỉ. Đau, nhưng vẫn cố gồng. Có những lúc, trong lòng gần như đã kiệt sức, nhưng ngoài mặt vẫn phải tỏ ra ổn để người thân yên tâm. Phật dạy, người biết chịu đựng là người có nội lực rất lớn. Nhưng thầy cũng muốn con hiểu một điều. Người mạnh mẽ nhất thường lại là người cô đơn nhất. Bởi ai cũng nghĩ con ổn, ai cũng nghĩ con làm được, nên chẳng ai nhớ rằng con cũng chỉ là một con người. Cũng biết đau, cũng biết mệt. Cũng có lúc muốn được ôm lấy và nói rằng không sao đâu, con nghỉ một chút cũng được. Người có ngón áp út dài hơn ngón trỏ thường rất ít khi sống cho riêng mình. Họ quen với việc nghĩ cho người khác trước. Có người hy sinh tuổi trẻ vì gia đình. Có người gánh hết khó khăn để cha mẹ đỡ khổ. Có người cả đời lo cho chồng con. Đến cuối cùng mới nhận ra mình chưa từng thật sự sống cho bản thân. Nhưng lạ lắm, dù cuộc đời làm họ mệt đến đâu, họ vẫn rất khó ích kỷ, vẫn thương người, vẫn mềm lòng, vẫn âm thầm giúp đỡ người khác. Đó là cái tâm rất đặc biệt của người mang dấu hiệu này. Có thể con không giàu nhất, không mạnh nhất, không giỏi nhất, nhưng con là kiểu người khi người khác gặp biến cố, họ sẽ nhớ đến đầu tiên, bởi họ biết ở cạnh con họ thấy an tâm. Phật dạy, người có phúc lớn không phải là người chưa từng khổ, mà là người sau khổ đau vẫn còn biết yêu thương. Và người có ngón áp út dài thường mang kiểu phúc ấy. Có lẽ điều khiến con mệt nhất không phải là cuộc sống khó khăn, mà là con đã quen với việc phải mạnh mẽ quá lâu rồi. Quen đến mức không còn biết cách dựa vào ai nữa. Nhưng con à, mọi chịu đựng trong đời này rồi cũng sẽ có ngày được bù lại. Bởi ông trời không bao giờ để người sống thiện phải khổ mãi. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe vì sao người có chữ X trong tay thường là kiểu người khổ trước, nhưng hậu vận lại rất sáng. Có một điều mà người có chữ X trong tay thường không nhận ra khi còn trẻ. Đó là cuộc đời của họ thường nở hoa rất muộn. Tuổi trẻ, họ thường vất vả hơn người khác, khó khăn đến sớm hơn, áp lực nhiều hơn, mất mát cũng nhiều hơn. Có những người, khi bạn bè còn vô tư, thì mình đã phải lo cơm áo. Khi người khác còn sống cho bản thân, thì mình đã bắt đầu gánh trách nhiệm gia đình. Có người tuổi trẻ long đong tình cảm, có người làm ăn thất bại nhiều lần, có người sống tử tế, nhưng cứ mãi gặp người không thật lòng. Có lúc con đã từng nghĩ, hay là số mình khổ thật. Nhưng con à, Phật dạy rằng, ông trời không lấy hết của ai, người chịu được khổ mới giữ được phúc lớn. Bởi có những loại phúc, nếu đến quá sớm, con người rất dễ đánh mất chính mình. Vậy nên, người có chữ X thường phải đi qua nhiều thử thách trước, không phải để trừng phạt, mà để rèn tâm, rèn bản lĩnh, rèn lòng từ bi. Có những người, nếu chưa từng bị phản bội, sẽ không hiểu được giá trị của chân thành. Nếu chưa từng trắng tay, sẽ không biết quý đồng tiền. Nếu chưa từng cô đơn, sẽ không hiểu cảm giác cần một người thật lòng bên cạnh quý đến mức nào. Người có chữ X đa phần trưởng thành từ đau khổ như vậy. Nhưng điều đặc biệt là, càng lớn tuổi, cuộc đời họ lại càng sáng hơn. Thầy để ý thấy, rất nhiều người mang dấu hiệu này, sau tuổi trung niên bắt đầu đổi vận. Không phải đổi vận kiểu giàu sang đột ngột, mà là mọi thứ dần ổn hơn, tâm nhẹ hơn, gia đình yên hơn, công việc bớt chông chênh hơn. Có những người nửa đời trước luôn sống trong bất an, nhưng từ sau tuổi 40, họ bắt đầu học được cách buông, không còn cố kiểm soát mọi thứ nữa, không còn sống để làm hài lòng tất cả mọi người. Họ bắt đầu chọn bình an. Và lạ lắm, khi tâm con nhẹ đi, phúc khí cũng bắt đầu mở ra. Có những quý nhân xuất hiện rất đúng lúc, có những cơ hội tự nhiên tìm đến, có những chuyện tuyệt tưởng không vượt qua nổi, rồi cuối cùng cũng qua. Người ngoài nhìn vào, họ nghĩ đó là may mắn. Nhưng thật ra, đó là quả lành từ những năm tháng con âm thầm sống tử tế. Phật dạy, nhân quả có thể đến chậm nhưng tuyệt đối không sai. Con từng chịu thiệt, trời biết. Con từng khóc một mình, trời biết. Con từng giúp người không toan tính, trời cũng biết. Không có điều thiện nào thật sự biến mất, chỉ là nó cần thời gian để quay trở lại với con. Người có chữ X thường là kiểu khổ trước, nhưng về sau lại an hơn trong tâm. Có thể họ không phải người giàu nhất, nhưng càng lớn tuổi, họ càng có cuộc sống ổn định hơn. Bởi sau quá nhiều biến cố, họ học được điều mà nhiều người cả đời không học được. Đó là
biết đủ. Có những người trẻ tuổi lúc nào cũng muốn hơn người khác, muốn chứng minh bản thân, muốn thắng bằng được. Nhưng người có chữ X, sau nửa đời dông bão, họ chỉ mong mỗi ngày được ngủ ngon, được ăn bữa cơm yên ổn, được nhìn người thân khỏe mạnh. Vậy là đủ hạnh phúc rồi. Và chính suy nghĩ ấy lại khiến hậu vận của họ nhẹ hơn rất nhiều. Phật dạy, người càng tham, tâm càng khổ. Người biết đủ, phúc càng sâu. Có lẽ điều đẹp nhất nơi người có chữ X không phải là trực giác, không phải là số mệnh, mà là sau tất cả những đau khổ, họ vẫn không đánh mất lòng tốt, vẫn còn biết thương người, vẫn còn giữ được cái tâm thiện. Và đó mới là phúc lớn thật sự. Nhưng con à, dù hậu vận có tốt đến đâu, nếu trong lòng còn sân si và oán hận, thì phúc khí cũng sẽ dần hao mòn. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe vì sao có những người có phúc tướng rất lớn, nhưng cuối cùng cuộc đời vẫn bất an chỉ vì không giữ được cái tâm của mình. Có một điều rất quan trọng mà người có chữ X trong tay cần nhớ suốt cả cuộc đời này. Đó là có phúc chưa chắc giữ được phúc. Bởi trên đời này, thứ làm hao mòn phúc khí nhanh nhất không phải nghèo khó, mà là sân si và oán hận. Con để ý mà xem, có những người ban đầu rất hiền, sống tử tế, thương người. Nhưng sau quá nhiều tổn thương, họ bắt đầu thay đổi. Họ trở nên cay nghiệt, đa nghi, lúc nào cũng trách đời, trách người, trong lòng chất đầy oán khí. Và từ lúc ấy, cuộc đời họ bắt đầu nặng xuống. Phật dạy, tâm sinh tướng. Khi trong lòng con đầy giận dữ, thì ánh mắt con cũng dần mất đi sự bình an. Khi con giữ quá nhiều oán hận, thì phúc khí cũng từ từ hao mòn. Người có chữ X thường rất dễ rơi vào điều này, bởi họ từng đau quá nhiều, từng bị phản bội, từng bị xem thường, từng sống hết lòng, nhưng đổi lại là thất vọng. Có những người, sau vài lần bị tổn thương, họ bắt đầu không còn tin ai nữa. Lúc nào cũng phòng thủ, lúc nào cũng nghĩ người khác sẽ làm mình đau. Và rồi, họ tự nhốt mình trong chính nỗi buồn của mình. Con à, thầy hiểu, có những vết thương rất khó quên, có những chuyện nhắc lại thôi cũng thấy đau. Nhưng nếu con cứ giữ mãi sự oán trách ấy, thì người khổ nhất cuối cùng vẫn là con. Phật dạy, tha thứ cho người cũng là giải thoát cho chính mình. Tha thứ ở đây không có nghĩa là quên hết mọi chuyện, mà là con không để những tổn thương cũ tiếp tục hành hạ tâm mình nữa. Người có phúc thật sự không phải là người chưa từng đau, mà là người sau đau khổ vẫn giữ được lòng thiện. Có những người bàn tay rất đẹp, phúc tướng rất tốt, nhưng cả đời vẫn bất an vì tâm họ không yên, lúc nào cũng ganh hơn thua, lúc nào cũng đố kỵ, lúc nào cũng sống trong bực tức. Ngược lại, có những người chẳng có dấu hiệu gì đặc biệt, nhưng họ sống hiền, biết thương người, biết nhịn, biết cho đi, và hậu vận của họ lại rất bình an. Bởi cuối cùng, đức mới là thứ giữ được phúc lâu nhất. Phật dạy, đức năng thắng số, nghĩa là một người dù số không đẹp, nhưng nếu sống thiện thì cuộc đời vẫn có thể đổi khác. Còn người có phúc tướng nhưng sống sai thì phúc cũng dần tiêu hao. Vậy nên, điều quan trọng nhất không phải là con có chữ X hay không, mà là sau tất cả những đau khổ, con chọn sống như thế nào với cuộc đời. Con chọn tiếp tục yêu thương hay để oán hận làm lòng mình tối đi? Con chọn bao dung hay để sân si đốt hết bình an trong tâm? Phúc không nằm ở bàn tay mà nằm ở cách con sống với cuộc đời. Người có chữ X thật sự có phúc là người dù từng bị tổn thương rất nhiều, vẫn không muốn làm đau người khác. Đó mới là điều khó nhất và cũng là điều đáng quý nhất. Nhưng con à, thầy muốn nói với con một điều rất quan trọng. Chữ X trong tay thật ra chưa bao giờ là một lời nguyền. Ngược lại, nó còn có thể là dấu hiệu của một người mang sứ mệnh rất đặc biệt trong gia đình mình. Và ngay sau đây, thầy sẽ nói cho con nghe vì sao nhiều người có chữ X thường là người âm thầm giữ bình an cho cả gia đình, mà chính họ cũng không nhận ra điều đó. Có rất nhiều người khi nghe nói đến chữ X trong lòng bàn tay thì bắt đầu lo sợ. Họ nghĩ đó là dấu hiệu của nghiệp nặng, là số khổ, là cuộc đời nhiều trắc trở. Nhưng con à, thầy muốn con nhớ một điều. Chữ X chưa bao giờ là lời nguyền. Ngược lại, nó thường xuất hiện ở những người mang nội tâm rất sâu và sống vì người khác rất nhiều. Người có chữ X đa phần không phải kiểu người sống ích kỷ. Họ thường là người âm thầm lo cho gia đình, âm thầm chịu áp lực, âm thầm gánh hết mệt mỏi về phía mình để người thân được bình an hơn. Con để ý mà xem, trong rất nhiều gia đình luôn có một người như thế. Một người lúc nào cũng nghĩ cho người khác trước. Một người dù đang mệt vẫn cố gắng mạnh mẽ. Một người không nói nhiều nhưng luôn là chỗ dựa khi gia đình gặp chuyện. Và lạ lắm,
người đó thường lại là người cô đơn nhất. Phật dạy, người mang tâm lớn thường gánh nghiệp lớn, bởi họ sinh ra không phải chỉ để sống cho riêng mình, mà còn để giữ lửa cho cả gia đình. Có những người cả đời không được sống đúng với cảm xúc của mình. Cha mẹ buồn, họ đứng ra gánh. Anh em khó khăn, họ đứng ra giúp. Con cái biến cố, họ lại là người thức trắng đêm lo nghĩ. Họ quen với việc làm chỗ dựa, đến mức quên mất rằng chính mình cũng cần được yêu thương. Thầy biết rất nhiều người đang nghe đến đây đã từng sống như vậy. Có những năm tháng, con chưa từng dám yếu đuối. Bởi con biết, nếu mình gục thì gia đình sẽ không còn chỗ dựa nữa. Nên dù mệt đến đâu, con vẫn cố đứng vững. Dù trong lòng đầy tổn thương, con vẫn chọn im lặng. Người ngoài nhìn vào, họ nghĩ con mạnh mẽ. Nhưng chỉ mình con biết, đã có những đêm con gần như kiệt sức. Có những người dùng cả đời mình để giữ bình an cho người khác, nhưng lại quên mất chính mình. Đó chính là nỗi đau âm thầm của người có chữ S. Họ thương người quá nhiều, nghĩ cho người khác quá nhiều, nên thường quên chăm sóc tâm hồn mình. Có những người cả đời chỉ mong người thân hạnh phúc, nhưng lại chưa từng tự hỏi, bao lâu rồi mình chưa thật sự sống cho bản thân. Phật dạy, muốn soi đường cho người khác, trước hết lòng mình phải có ánh sáng. Vậy nên con à, thầy mong từ hôm nay con hãy học cách thương lấy chính mình một chút. Đừng lúc nào cũng chỉ biết hy sinh. Đừng ôm hết mọi nỗi đau về phía mình nữa. Con cũng cần được nghỉ ngơi, cần được chữa lành, cần được sống bình an như bao người khác. Người có chữ X không đáng sợ. Họ chỉ là những người sống sâu hơn, thương nhiều hơn và chịu đựng giỏi hơn người khác mà thôi. Và có lẽ điều đẹp nhất nơi họ là dù cuộc đời từng làm họ đau rất nhiều, họ vẫn không muốn làm đau ai cả. Đó mới là phúc lớn thật sự. Nhưng con à, sau tất cả những điều hôm nay, điều quan trọng nhất không phải là con có chữ X hay không, mà là sau bao nhiêu giông bão, lòng con có còn giữ được sự bình an hay không. Và ngay sau đây, thầy muốn gửi đến con những lời cuối cùng như một sự chữa lành dành cho những trái tim đã từng quá mệt mỏi trong cuộc đời này. Con à, nếu hôm nay con đã ngồi nghe đến tận những phút cuối cùng này, thì có lẽ trong lòng con cũng đã từng đi qua rất nhiều giông bão. Có những nỗi đau con giấu rất sâu, sâu đến mức người ngoài nhìn vào, không ai biết con đã từng mệt như thế nào. Có những năm tháng con vừa khóc vừa cố gắng, vừa tổn thương vừa phải tỏ ra mạnh mẽ. Có lúc con từng nghĩ mình vô dụng, từng nghĩ hay là số mình sinh ra để khổ. Nhưng con à, thầy muốn con nhớ thật kỹ một điều hôm nay, con không vô dụng, và ông trời cũng chưa từng bỏ quên con. Những gì con đã trải qua không vô nghĩa. Những lần con bị phản bội dạy con nhìn rõ lòng người. Những lần con trắng tay dạy con biết quý điều mình đang có. Những lần con cô đơn dạy con hiểu giá trị của sự chân thành. Và cả những đêm con âm thầm khóc một mình cũng đang làm tâm con trưởng thành hơn từng ngày. Phật dạy, mọi khổ đau đi qua đời người đều là một bài học để thức tỉnh. Có những người phải đi gần hết cuộc đời mới học được chữ buông. Nhưng cũng có những người vì đã đau quá nhiều nên sớm hiểu rằng trên đời này không có gì đáng quý bằng sự bình an trong tâm. Thầy biết, người có chữ X thường sống rất nặng tình. Một khi đã thương ai thì thương rất sâu. Một khi đã hy sinh thì hy sinh thật lòng. Vậy nên họ thường đau nhiều hơn người khác. Nhưng điều khiến thầy quý nhất ở những người như con, đó là dù từng đau rất nhiều, con vẫn không muốn trở thành người xấu. Con vẫn còn biết thương người, vẫn còn mềm lòng trước nỗi đau của người khác, vẫn còn giữ được sự tử tế giữa một cuộc đời quá nhiều hơn thua và giả dối. Con à, đó mới là phúc lớn thật sự. Không phải giàu bao nhiêu tiền, không phải thắng được bao nhiêu người, mà là sau tất cả, lòng mình vẫn còn đủ thiện lành. Có rất nhiều người sau tổn thương, họ bắt đầu cay nghiệt với cuộc đời. Nhưng người mang phúc khí sâu thường khác. Càng đau, họ lại càng hiểu người khác hơn. Càng mất mát, họ lại càng sống chậm lại. Và rồi đến một ngày, họ nhận ra đời người ngắn lắm, hơn thua để làm gì, giận dữ để làm gì. Cuối cùng, thứ quý giá nhất vẫn là một mái nhà bình yên, một giấc ngủ nhẹ lòng và vài người thật lòng ở bên cạnh. Phật dạy, hạnh phúc thật sự không nằm ở việc con có bao nhiêu, mà là lòng con có còn bình yên hay không. Có lẽ sau hành trình rất dài hôm nay, thầy chỉ mong con hiểu một điều. Con không phải người bất hạnh, con chỉ là người sống sâu hơn người khác mà thôi. Mà người sống sâu thì thường đau sầu,
nhưng cũng chính những người ấy lại là người biết yêu thương sâu nhất. Vậy nên, từ hôm nay, thầy mong con đừng ghét chính mình nữa. Đừng vì vài lần bị tổn thương mà nghĩ mình không xứng đáng được hạnh phúc. Và cũng đừng vì cuộc đời quá nhiều giả dối mà đánh mất lòng tốt của mình. Bởi điều đẹp nhất nơi con chính là trái tim ấy. Một trái tim dù từng đầy vết xước vẫn chọn sống tử tế. Nếu hôm nay con vẫn muốn giữ cho lòng mình một chút thiện lành giữa cuộc đời này, thì con hãy để lại một câu: con trần sống thiện, để nhắc chính mình rằng dù cuộc đời từng làm con đau, con vẫn không muốn đánh mất lòng tốt. Và nếu con thấy video hôm nay giống như đang nói về chính cuộc đời mình, thì con hãy chia sẻ video này cho một người mà con thương. Biết đâu, ngoài kia cũng đang có một người âm thầm chịu đựng giống như con, và họ cũng đang cần một lời chữa lành như thế. Thầy cảm ơn con vì đã ngồi lại cùng thầy đến tận những phút cuối cùng. Cầu chúc cho con từ nay về sau tâm an hơn, ngủ ngon hơn và học được cách yêu thương chính mình nhiều hơn một chút. Nam Mô A Di Đà Phật.